tái sinh về năm 1992. Thủ tục đăng ký khoan giếng nước máy thật rắc rối. Hộp thuốc lá này anh làm ơn cầm về đi. Đừng đến đây nữa. Nếu anh không phải đi 10 dặm để xin nước, tôi sẽ không bao giờ bật máy bơm nước. Đội trưởng Trương, tưới một mẫu đất cần bao nhiêu tiền tôi sẽ tính cho anh. Nước đáng giá bao nhiêu? Sao anh không hiểu? Trưởng làng chúng tôi nói không cho làng Lương Sơn Bạc lấy nước. Lương Sơn Bạc đã đào một cái giếng nhưng nhiều năm không có nước, làm cho người ngoài xem thường. Trong mắt người dân ở làng Tiểu Thủy, Lương Sơn Bạc lấy nước giống như ăn xin. Làng không có giếng khoan máy, muốn lấy nước phải xem sắc mặt người ta. Một nhóm người trong nhà trưởng thôn cũng đang thảo luận chuyện giếng máy. Thôn trưởng, trong thôn không có giếng máy, trong ao không có nước, lấy nước phải nhìn sắc mặt làng Tiểu Thủy. Chú nói chú không cảm thấy áy náy à? Võ Phúc Ngân thở dài. Tháng 3 năm ngoái, tôi đưa cho trưởng làng Tiểu Thủy, chủ tịch xã và đội trưởng đã sắp xếp ổn thỏa. Họ mới cho người dân trong làng chúng ta lấy nước, nhưng dân trong làng của họ không vui, nói giếng máy là của tập thể làng. Năm nay tôi mời trưởng làng và chủ tịch xã của họ ăn cơm cũng không có tác dụng. Ông trưởng thôn chắc vất vả nhỉ? Ông đã giữ chức 6 năm nay, nếu chúng ta không có một cái giếng nước máy, ai sẽ chịu trách nhiệm? Ý anh là đổ lỗi cho tôi. Tất cả đổ lỗi cho tôi. Chỉ 1 vạn tệ mà 5 năm rồi vẫn không đòi được. Năm nào cũng thu được tầm 700-800, chưa đến 1.000. Đội khoan giếng người ta làm sao tới? Chú Ngân, ý chú là sao? 5 năm này, tiền khoan giếng của làng chúng ta chú đã thu được khoảng 4-5 nghìn. Hơn 4-5 ngàn được sao? Làng chúng ta có hơn 200 hộ dân, nhưng không ai quan tâm đến lợi ích chung. Một xu cũng không muốn đóng. Em họ, bây giờ thu tiền của mọi người đi. Nếu trưởng thôn thu được 1 xu thì cũng được tính là có năng lực. Chú thôn trưởng, đưa tôi 4-5 ngàn tệ trong tay chú. Tôi sẽ đến thị trấn, tôi không tin là tôi sẽ không gọi được đội khoan giếng tới đây. Võ Tổng, ngươi có muốn làm trưởng thôn không? Tôi làm cái quái gì mà là trưởng thôn, đưa tiền đây, tôi sẽ góp đủ 1 vạn, tôi sẽ gọi đội khoan giếng nước trong thị trấn. Ngày mai chúng ta sẽ khoan giếng máy trong làng chúng ta sẽ được khoan sớm trước 2 năm. Nhà mình muốn uống nước, dì Mai muốn uống nước, đất cần tưới nước. Chuyện này không thể chậm trễ được. Sáng sớm hôm sau, Võ Tổng lái xe máy đưa trưởng thôn lên thị trấn. Có phải là vì chuyện khoan giếng máy không? Vương Trấn Trưởng liếc mắt nhìn thôn trưởng Lương Sơn Bạc. Võ Phúc Ngân chán nản. Từ ánh mắt của hắn, Võ Tổng lập tức nhìn ra, trưởng thôn nhà mình ở trong mắt Vương Trấn Trưởng không có địa vị gì. Võ Phúc Ngân móc điếu thuốc trong túi ra đưa cho Trấn Trưởng. Võ Phúc Ngân, ngươi làm trưởng thôn như thế nào? 5 năm rồi, anh không thể lấy 10.000 tệ à? Người của Lương Sơn Bạc các người đáng bị la mắng. Quá là thảm hại. Chỉ vì cái giếng của làng các người, hôm nay tôi lại bị phê bình. Tôi không thể sử dụng công quỹ của thị trấn, lấy tiền ra để khoan giếng cho làng các người. 10.000 tệ, mỗi gia đình đóng góp 50 tệ, không phải là 10.000 tệ sao? Làm sao mà ông làm trưởng thôn được? Nghe những lời này khiến Võ Tổng đau tai và trái tim. Làng Lương Sơn Bạc không có giếng khoan, làm thị trưởng cũng phải có trách nhiệm chứ. Xin ông Trấn Trưởng xem lại, đã gom đủ 1 vạn tệ rồi. Anh hãy ký vào giấy xác nhận này và viết một lá thư giới thiệu. Đội khoan giếng có thể đến làng chúng tôi. Khuôn mặt của ông Trấn Trưởng Vương giãn ra, không còn vẻ lo lắng nữa, vươn tới lấy số tiền trên bàn. Võ Tổng nhanh tay hơn hắn, lấy lại tiền. Lãnh đạo, ký tên và đóng dấu thủ tục đi, chúng tôi sẽ trả lại tiền. Võ Phúc Ngân, có ý gì đây? Anh ta là ai? Thị trưởng đừng nổi giận. Võ Tổng, ngươi làm cái gì vậy? Tránh ra. Võ Tổng bị trưởng thôn kéo ra sang một bên. Lúc này, trong tay của Võ Tổng vẫn đang giữ 10.000 tệ. Trưởng thị trấn ném bút bi trên mặt bàn, ánh mắt lạnh lùng nhìn hai chú cháu. Võ Phúc Ngân, tiền này các người là không muốn giao phải không? Thị trưởng, chúng tôi nộp. Tôi sẽ trả. Võ Tổng, ngươi làm cái gì vậy? Đưa tiền cho thị trưởng. Cậu cầm tiền này làm gì? Võ Tổng đối với vị lãnh đạo trước mắt này không có chút cảm tình nào. Trong ký ức kiếp trước, ngay sau đó, thị trưởng Vương bị sa thải vì tham nhũng, nhận hối lộ. Thị trưởng Vương, tại sao lại đưa tiền cho anh? Tại sao chúng tôi không tự tay trả tiền cho đội khoan giếng nước máy? Đưa tiền cho anh sẽ đưa lại cho bọn họ. Đó không phải là điều thừa sao? Hỏi 3 câu này bằng miệng. Võ Tổng nhìn chằm chằm vào Trấn Trưởng Vương với một nụ cười bí hiểm. Nhìn biểu hiện trên khuôn mặt lãnh đạo hiện lên vẻ bối rối. Võ Tổng nhìn chằm chằm sắc mặt hắn, vẻ bối rối lộ rõ. Võ Phúc Ngân, ông là không cần tôi viết thư giới thiệu phải không? Ông thị trưởng, cháu trai tôi làm ông khó chịu rồi. Võ Phúc Ngân quay mặt lôi Võ Tổng ra. Võ Tổng, cậu hối hận vì đã bỏ ra số tiền này à? Đến lúc này cậu mới hối hận hay sao vậy? Trưởng thôn, tôi không hối hận vì đã bỏ ra số tiền này. Nhưng không phải số tiền đó được đưa cho đội khoan giếng hay sao? Đâu cần phải qua tay Vương thị trưởng, rồi đưa lại cho đội khoan giếng. Võ Tổng, đừng bới móc nữa được không? Chúng ta giao tiền cho thị trưởng, hoàn tất thủ tục còn quan trọng hơn. Này là tiền mà tôi vất vả kiếm được, tại sao lại phải tự mình giao nộp một cách mù quáng? Việc khoan giếng trong làng không thể chậm trễ, không biết anh ta cầm tiền rồi bao giờ mới gọi người đến khoan giếng. Võ Tổng, nhất định là cậu không hiểu. Trả tiền nhanh lên, đừng đắc tội với lãnh đạo. Vài ngày nữa hắn sẽ ngã ngựa.
Đắc tội thì đắc tội. Võ Phúc Ngân nghe được cũng ngây ngẩn cả người. Ngã ngựa, ai ngã ngựa? Võ Tòng không tranh cãi với trưởng thôn, đi tới bàn làm việc. Lãnh đạo, bây giờ anh không chịu viết thư giới thiệu phải không? Thằng khốn, mày là thằng khốn trên đường phố, dám nào với tao à? Võ Tòng cầm trong tay 1 vạn tệ xoay người bỏ đi. Võ Tòng, ngươi làm gì vậy? Đi xe máy đến quận lỵ để tìm một lãnh đạo cao hơn, hỏi cho rõ ràng, có cần tính tiền viết thư giới thiệu cho trưởng thôn khoan giếng không? Chờ đã, thư giới thiệu viết ngay bây giờ. Vương Trấn Trưởng vẻ mặt âm trầm, bắt đầu viết thư giới thiệu. Võ Phúc Ngân nhận thư giới thiệu của thị trưởng Vương. Trong miệng lẩm bẩm, Võ Tòng, ngươi làm trưởng thôn đi. đội khoan giếng của trạm thủy điện ở một phòng khác. Tìm đội trưởng Hứa của đội khoan giếng, nộp các giấy tờ thủ tục lên, nộp luôn 10.000 tệ. Tôi nhận tiền rồi, nhưng không trả biên lai, hết biên lai rồi. Không hỏi thì thôi, khi được hỏi, Võ Tòng trừng mắt và chửi rủa. Anh là đội trưởng đội khoan giếng, hai người cấu kết với nhau để làm chuyện mờ ám, làm cho thị trấn này trở nên mù mịt. Anh nghĩ đám đông bị mù à? Không liên quan đến tôi, đừng nhầm lẫn tôi với việc thị trưởng của các người đang làm. Tôi chỉ biết thủ tục và số tiền này. Đội trưởng Hứa nhận thư giới thiệu có đóng dấu của chính quyền thị trấn, nhìn kỹ 1 phút. Võ Phúc Ngân, tối nay chúng tôi sẽ mang thiết bị đào giếng về làng. Võ Phúc Ngân cùng Hứa đội trưởng bắt tay một cái nói cảm ơn. Võ Tòng lời bắt tay với Hứa đội trưởng.